Thưa quý vị, tôi xin kể một câu chuyện khiến ai cũng phải suy ngẫm. Có một người phụ nữ tên Sue từng gắn bó với chú ngựa Arthur như hình với bóng. Vì hoàn cảnh, Sue buộc phải bán Arthur đi. 10 năm trôi qua, tưởng chừng mọi ký ức đã phải nhật. Một ngày, Sue đến thăm một trang trại ngựa và bất ngờ nhận ra một chú ngựa già quen thuộc. Cô gọi khe, "Arthur?" Chú ngựa ngẩng đầu, đôi tai vểnh lên, ánh mắt không thể tin nổi. Arthur tiến lại gần, dụi đầu vào vai Sue, như chưa từng xa cách. Khoảnh khắc ấy, không cần lời nói, ai cũng hiểu. Ngựa có thể nhớ mặt người sau cả thập kỷ. Câu chuyện của Sue và Arthur chỉ là một trong vô vàn minh chứng cho trí nhớ và lòng trung thành của loài ngựa. Chúng không chỉ mạnh mẽ, mà còn có trái tim ấm áp và trí nhớ phi thường. Ngựa lưu giữ hình ảnh, âm thanh, cảm xúc về những người từng yêu thương chúng. Vậy làm sao một con vật có thể ghi nhớ khuôn mặt, giọng nói sau cả một thập kỷ? Khoa học nói gì về điều này? Hãy cùng khám phá trí nhớ kỳ diệu của loài ngựa và lý do vì sao chúng không bao giờ quên người đã từng yêu thương mình. Đôi mắt to tròn của ngựa không chỉ đẹp mà còn là công cụ nhận diện cực kỳ tinh vi. Ngựa có khả năng nhận diện và ghi nhớ khuôn mặt con người, phân biệt từng người một. Điều này bắt nguồn từ bản năng sống bầy đàn, nơi nhận diện thành viên là yếu tố sống còn. Khi được thuần hóa, ngựa áp dụng kỹ năng này lên cả con người. Chúng quan sát từng đường nét trên khuôn mặt, từ ánh mắt, nụ cười đến giọng nói. Đôi tai thính nhạy giúp ngựa nhận ra từng tông giống, từng cảm xúc của người đối diện. Ngựa liên kết giọng nói với khuôn mặt, tạo nên một hồ sơ riêng cho mọi người. Khi bạn đến gần, chúng nghe giọng nói, xác nhận bằng khuôn mặt. Quá trình này diễn ra nhanh như một chiếc máy tính sinh học. Sự kết hợp giữa thị giác và thính giác giúp ngựa nhận diện con người cực kỳ hiệu quả. Chúng không chỉ nhớ bạn là ai, mà còn nhớ cảm xúc bạn từng mang lại. Đó là lý do vì sao ngựa có thể nhận ra chủ cũ sau nhiều năm xa cách. Trí nhớ này không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của quá trình tiến hóa và gắn bó với con người. Ngựa thực sự là những người bạn đồng hành thông minh và trung thành. Vậy khoa học đã chứng minh trí nhớ này như thế nào? Các nhà khoa học đã thực hiện nhiều nghiên cứu về trí nhớ của ngựa. Tại Đại học Sussex, ngựa được cho xem ảnh người quen và người lạ. Chúng nhìn lâu hơn vào anh người quen, dùng mặt trái, dấu hiệu nhận diện cảm xúc. Thí nghiệm khác, ngựa gặp lại người chăm sóc cũ sau nhiều năm, dù không nghe giọng nói, vẫn nhận ra qua hành vi thân thiện. Điều này chứng tỏ hình ảnh người quen được lưu trữ sâu trong bộ nhớ dài hạn. Một nghiên cứu khác cho ngựa xem anh người quen nhưng phát giọng nói người lạ, ngựa tỏ ra bối rối. Chúng liên kết khuôn mặt và giọng nói thành một hồ sơ hoàn chỉnh. Khoa học đã khẳng định, trí nhớ của ngựa là thực tế, không phải truyền thuyết. Ngựa có thể nhớ bạn là ai, cảm xúc và trải nghiệm từng có với bạn, kéo dài nhiều năm, thậm chí cả đời. Những lần bạn dắt nó đi dạo, an ủi khi nó sợ hãi, hay lo làm nó giật mình, tất cả đều được lưu giữ. Trí nhớ này giúp ngựa xây dựng mối liên kết sâu sắc với con người. Đó là lý do vì sao ngựa không bao giờ quên người đã từng yêu thương chúng. Vậy so với chó, mèo, trí nhớ của ngựa có gì đặc biệt? Hãy cùng so sánh. Khi nói về trí nhớ động vật, chó thường được nhắc đến đầu tiên. Chó nhớ mùi, âm thanh, thói quen hàng ngày, nhưng trí nhớ về sự kiện cụ thể không kéo dài như ngựa. Ngựa có thể nhớ lại những cuộc gặp gỡ từ rất lâu trong quá khứ. Mèo cũng có trí nhớ dài hạn, đặc biệt với trải nghiệm cảm xúc mạnh, nhưng thể hiện kín đáo hơn. Ngựa, với bản năng bầy đàn, phát triển trí nhớ đặc biệt để nhận diện khuôn mặt, cảm xúc và những người đáng tin cậy. Chúng nhớ ai đã đối xử tốt, ai mang lại cảm giác an toàn. Sự ghi nhớ này sâu sắc, mang đậm tính cảm xúc. Nếu so sánh, mỗi loài tối ưu hóa trí nhớ cho lối sống riêng. Chó có trí nhớ xã hội tuyệt vời, mèo có trí nhớ không gian sắc bén. Nhưng ngựa sở hữu trí nhớ dài hạn về khuôn mặt và cảm xúc, gần như vô địch trong thế giới động vật đồng hành. Khả năng nhận ra một người bạn sau cả thập kỷ là điều hiếm loài vật nào làm được. Điều đó đặt ngựa vào vị trí rất đặc biệt trong mối quan hệ với con người. Và những câu chuyện cảm động đã chứng minh điều này. Ngoài Sue và Arthur còn nhiều câu chuyện cảm động về trí nhớ của ngựa. Một người lính thế chiến y huýt sáo giai điệu cũ, chú ngựa chiến nhận ra ngay giữa phố sau nhiều năm xa cách. Hay Keola, chú ngựa ở Nam Carolina, nhận ra chủ cũ Jolene sau 7 năm, thể hiện tình cảm chưa từng có với ai khác. Những câu chuyện này cho thấy mối liên kết giữa người và ngựa vượt xa quan hệ trữ vật nuôi. Đó là tình bạn, sự tin tưởng và ký ức được xây dựng qua thời gian. Ngựa không quên lòng tốt, sự kiên nhẫn, tình yêu thương mà chúng ta dành cho chúng. Chúng đáp lại bằng lòng trung thành và tình cảm không phải mở, bất chấp thời gian, khoảng cách. Khi nhìn vào mắt một chú ngựa, ta thấy một tâm hồn biết yêu thương, ghi nhớ và tha thứ. Chính trí nhớ phi thường này khiến ngựa trở thành người bạn đồng hành vĩ đại nhất của con người.
Chúng đã cùng ta vượt qua chiến tranh, khai phá đất mới và mang lại niềm vui trong cuộc sống. Lần tới khi gặp một chú ngựa, hãy nhìn nó bằng cả trái tim. Bởi biết đâu, nhiều năm sau, nó vẫn sẽ nhớ đến bạn